Thân chào các bạn vừa xem một cái đoạn video ngắn về cái kỹ sư Bùi Hiển. Ông vừa mới khởi động một chiếc máy bay mà do chính mình sáng tạo, đó là chiếc trực thăng mang tên Giấc Mơ. Đây là cái thành quả sau một cái thời gian dài nghiên cứu chế tạo của kỹ sư Bùi Hiển. Đó là cũng chính là biểu hiện cái tên Giấc Mơ, là cái sự biểu hiện của cái khát khao của một cái người Việt muốn chế tạo được chiếc máy bay trực thăng đầu tiên của người Việt Nam. Và cũng chính kỹ sư Bùi Hiển đã lái cái chiếc máy bay này và bay lên không trung vào cách đây vài năm. Và khi ông công bố cái video này thì đã gây xôn xao dư luận, gây chấn động trong giới khoa học về cái khả năng của một người Việt Nam mà có thể thông thạo trong các cái kỹ thuật về chế tạo và các cái am hiểu nhiều cái lĩnh vực kỹ thuật để mà chế tạo thành công một chiếc máy bay. Đó, chỉ một mình kỹ sư cùng với lại sự hỗ trợ của các con ông trong cái việc chế tạo, mày mò chế tạo, và từng cái bộ phận, từng cái chi tiết nhỏ trong này thì chính tay kỹ sư Bùi Hiển là người chế tạo ra cái máy bay này. Và hôm nay thì mình tiếp tục làm một cái video nữa nói về cái ước mơ của ông trong việc mà chế tạo một cái loại máy bay mới hơn. Đó là một cái loại máy bay mà có thể điều khiển từ xa được, và cái máy bay này có thể ứng dụng được rộng rãi ở trong đời sống. Và cái ước mơ của ông là ông đang muốn là có thể ứng dụng được cái máy bay này để phục vụ trong cái ngành nông nghiệp. Xin mời các bạn cùng theo chân của mình để đến với gara ô tô Bùi Hiển, một kỹ sư cơ khí đam mê chế tạo. Trước đây thì ông quê ở Nghệ An và hiện tại thì ông đang sinh sống ở Bình Dương. Và vâng, thưa các bạn, theo chân mình để vào gara ô tô Bùi Hiển và gặp kỹ sư Bùi Hiển, một con người dành cả đời, chọn cái sự tâm huyết của mình vào cái việc chế tạo, nghiên cứu chế tạo ra những cái chiếc máy bay để khẳng định rằng người Việt Nam cũng có thể lĩnh hội được những cái kiến thức tiên tiến trên thế giới trong cái ngành chế tạo máy bay. Xin chào các bạn, đây là gara ô tô Bùi Hiển. Gara ô tô này của kỹ sư Bùi Hiển, người đã gây sự bất ngờ cho những người dân Việt Nam và cả giới khoa học khi năm 2014 ông bất ngờ công bố clip chế tạo chiếc trực thăng có người lái, và chính ông là người cầm lái chiếc trực thăng và có thể bay được lên không trung với chiều cao 2 m và chiều dài khoảng 50 m. Sau khi video được công bố thì gây xôn xao dư luận về cái khả năng của người Việt Nam có thể chế tạo được máy bay trực thăng. Sau đó thì rất là nhiều cơ quan báo chí xác thực cái video này có thật hay không, và sự thật thì đúng là chính kỹ sư Bùi Hiển đã lái chiếc máy bay trực thăng do mình chế tạo để bay lên không trung ở tại một cái nơi đất trống tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương. Nó trọng lượng của nó có 2.850 gram, tức là nó chưa được 3 kg. Nó nhẹ vậy đó. Trong lúc cái động cơ của chú đang lắp ở dưới là nó 7 kg. Mà cái xô quay của nó này, xô quay là 140.000 nha. Xô quay là 140.000 vòng 1 phút đó. Mà cái công suất của nó là 13 kW, là nó khoảng 21 ngựa. Máy đó. Cái máy này của Mỹ sản xuất ở máy công nghệ Mỹ, nhưng mà nó làm bên Đài Loan. Cái này là gọi là tuột pin, máy tuột pin. Nguyên bản của nó đó, phụ tùng kèm theo này. Cái này là để lắp cho chiếc máy bay không người lái. Không người lái đó. Cái động cơ này là hiện nay là nó là số 1. Nên là vừa rồi chú với bạn với ông Bách Khoa chú nói thôi bây giờ
mình làm cái nào mà để cho nó được thời gian lâu dài, nó không bị lỗi thời. Chứ nếu mà làm những cái động cơ đốt trong là sau này nó bị lỗi thời, mình phải thay đổi nữa. Dạ. Đó, cho nên là hiện nay là cái máy này hiện nay là có ở Hà Nội rồi. Dạ. Là kêu chú ra lấy thì hết được cái về quê xong là ra kết hợp ra lấy máy. Ủa, chú quê ở đâu chú? Vinh á. À, chú lại là người Nghệ An hả chú? À, Người gốc quê chú là Hà Tĩnh, dạ. nhưng mà bây giờ nhà thì ở Vinh. Trước đến nay con lại cứ tưởng chú là người Bình Dương, người Phú Lợi rặt đấy chứ. Ngày xưa chú đi bộ đội. Dạ. Chú vào đây là sớm, chú vào năm 74. Nó làm nồng. Còn cái máy bay là đây rồi, máy bay diện hết rồi. Đây là cái gọi là cái đồ án nghiên cứu à hả chú? Cái này là Hồ sơ. Ừ. Bộ Khoa học Công nghệ, Trường Đại học Bách khoa Hà Nội. Ừ. Nhiệm vụ và chương trình hợp tác nghiên cứu song song với về khoa học và công nghệ đến năm 2020. Tên nhiệm vụ nghiên cứu và phát triển trực thăng không người lái phục vụ nông nghiệp. Cơ quan chủ trì là Viện Cơ khí Động lực, Trường Đại học Bách khoa Hà Nội. Chủ nhiệm đề tài là Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Phú Khánh. Đối tác Trường Đại học Nogoza, Nhật Bản. Đó. Ra Tết là đi Nhật Bản thế này. À. Tóm lại là cái luận án này là được duyệt rồi. Duyệt rồi. Công nghệ duyệt rồi. Mà vừa rồi là xin 5 tỷ nhưng mà ông cấp có 3 tỷ mấy thôi. Dạ. Cấp tiền rồi. Cấp tiền để cho chú làm. Để cho chú làm á. Nó mới có tiền để mua cái máy đó đó. Xin này này. Xin 5 tỷ mà. Ông Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Phú Khánh là người chủ nhiệm đề tài. Còn chú là với vai trò là gì ạ? Mình là một bên. Mình là một bên à? À. 3 bên. Dạ. Trong đó một bên là Bách khoa Hà Nội, một bên là chú là làm phần cơ, còn một bên là cái trường Đại học Nagoya này là nó cung cấp phần mềm, phần mềm để bay á, cái phần mềm điều khiển á. Mà sắp tới là nó mời cả Đại học Bách khoa và cả chú nó sang bên đó để mà đi tham quan ở bên đó, với lại mà mình tiếp nhận cái thiết bị. Dạ dạ. Vậy là ra Tết là sẽ đi sang Nhật Bản nữa chú ạ? Tết là trước mắt là chú đi lấy cái máy về đó. Dạ. Máy là nó đặt mua ở trên mạng á, dạ. đem về rồi. Là hiện giờ là cái máy nằm ở Hà Nội á. Đây là cái mô hình máy bay gì đấy chú? Cái này là 2 chiếc máy bay ngày xưa chú chơi ấy, chơi máy bay mô hình đó. Cái này có thể bay được không chú? Còn bay được không? Bây giờ nó hư rồi, bây giờ nó hư hết rồi. Nhờ cái mô hình đó dạ. mới có được cái máy bay lớn đó. Này nó lộn xộn đấy. Hiện nay là cái máy mà nằm trên chiếc thang là cũng cái máy của Đức, mà cũng công suất tương đương cái này, nó cũng 13 kW. Và vừa rồi thì chú có thử rồi, chú thử cho nó chạy rồi, nhưng mà cái máy thì máy mới tinh nhưng mà nó không phù hợp, với
cái máy bay này. Bây giờ mua cái máy này là đúng của nó luôn này. Máy này tuyệt vời, ngon lắm. Đúng của máy bay không người lái. Trực thăng không người lái. Không người lái. Còn mà cái khúc này không là nó gắn cho máy bay cánh bằng. Những cái động cơ khác á, động cơ mà không có cái hộp số này là nó gắn máy bay cánh bằng. Ví dụ như hàng này. Đây này đó. Đây là một cái hãng chuyên cung cấp Cái Kintech này là công nghệ Mỹ này. Mà hiện nay là cái công nghệ là Đài Loan người ta mua rồi. Các động cơ này giờ là nằm bên Đài Loan hết, nó bán theo nó bán ở trên mạng này, có địa chỉ á, mình mới đặt mình mua. Nó các loại mấy cái mà 45 với 60 này là nó gắn cho mấy cái máy bay mà đồ chơi á, công suất nó thấp. Còn cái của mình là nó lớn nhất trong này, lớn nhất. Ra Tết là bắt đầu làm đó. Tết là làm. Đây là kỹ sư Bùi Hiển thưa các bạn. Đây là chiếc máy bay trực thăng không người lái mà chú đang cùng với trường đại học Bách khoa Hà Nội hả chú ạ? Đúng rồi. Cái động cơ này là cũng của Đức này. Dạ. Động cơ nó mà động cơ đốt trong. Chúng làm xong hết rồi đây, nhưng mà vừa rồi nó chạy thử thì nó không được tiêu chuẩn máy này này. Dạ. Là vì bản thân cái động cơ này là nó lắp cho cái máy bay cánh bằng, không phải là chặt trực thăng. Bây giờ mua cái động cơ đó gắn vào nó mới... Tại vì khi mà nó lắp máy bay cánh bằng thì nó không có cái hệ thống làm mát động cơ ấy. Thì chú về chú phải gắn thêm một cái buồng để cho nó thêm cái quạt này để cho nó thổi động cơ cho mát. Nhưng mà khi nó chạy thì nó nóng lắm, nói chung là máy nóng lắm, nên là không được. Cái máy bay này thì nó có mấy cái cánh quạt ạ? Hai cánh hai bên giống như cái giấc mơ đó. Dạ. Cái đuôi nó quay bằng điện. Đuôi lại quay bằng điện. Không sử dụng nhiên liệu. Thường là ở cái máy bay bình thường là người ta đưa một cái trục ra, ta lấy công suất ở trong nó ra, nó quay cái đuôi này. Nhưng mà cái này là chú cải tiến là chú sử dụng điện luôn, thì nó ưu việt lắm, nó hay lắm, nên là nó tiện lắm, mà nó khi mà mình làm thì nó đỡ tốn kém. Chú ơi, chú có thể cho biết cái ý tưởng mà chú chế tạo cái máy bay này ạ? Cái máy bay này thực ra là một cái đề tài nghiên cứu của nhà nước. Thì vừa rồi là ở ngoài Bộ Khoa học Công nghệ là họ đấu thầu cái đề tài này, tức là các cái cơ quan đơn vị hoặc là cá nhân mà có khả năng để mà chế tạo được máy bay trực thăng phục vụ nông nghiệp thì đăng ký. Nhưng mà vừa rồi thì qua cái thời gian mà thông báo của Bộ Khoa học Công nghệ thì không ai đăng ký cả, mà chỉ có Đại học Bách khoa Hà Nội với lại chú là đứng ra để mà liên kết để mà đăng ký cái đề tài này. Hiện nay được duyệt rồi đó, nhà nước duyệt rồi đó. Yeah. Chú có thể giới thiệu sơ qua về cái khung kỹ thuật và cái mục tiêu của cái máy bay này hướng tới khi mà nó thành công? Máy bay này là chiếc máy bay trực thăng mà để phục vụ cho nông nghiệp.
Thì hiện nay thì các nơi người ta đã có sử dụng máy bay flycam á, thì phục vụ nông nghiệp, nhưng mà nó không được ưu việt là vì cái thời gian bay nó ngắn, với lại cái tải trọng thấp. Thì nếu mà muốn đáp ứng được cái yêu cầu mà sử dụng công nghiệp á, có thể phục vụ được cái nhiệm vụ, tức là cái nhiệm vụ ở hiện nay á, cho những cái cánh đồng lớn á, thì mình phải làm máy bay lớn hơn, tức là bay thời gian lâu hơn. Nên là cái mô hình này mới được phát thảo lên. Mô hình này thì theo như thiết kế là nó có thể chở được 30 kg và thời gian bay là được 2 giờ. Đó, thì phục vụ cho nông nghiệp là rất là phù hợp. Đó, thì trên cơ sở nhiệm vụ đó thì chú mới thiết kế cái máy bay này. Thì đến nay là thời gian cái thiết kế chiếc máy bay này đã bao lâu, và cái giai đoạn của nó là đến đâu rồi chú ạ? Thực ra thì thiết kế thì cái ý tưởng thì cũng lâu rồi, nhưng mà vì cái đề tài là còn nhiều cái bước. Ví dụ như là ở nhà nước thì họ phải đấu thầu, phải có công khai. Đó, nên là phải chờ cái thủ tục, thì cái thời gian hơi kéo dài. Chứ đúng ra là cái chiếc máy bay này là tôi đã làm cách đây là năm rồi, nhưng mà do những cái điều kiện đó nên là chưa hoàn thành được. Thì hiện nay thì nhà nước đã duyệt phương án rồi, đã cấp vốn rồi, nên là sang năm 2020 là sẽ triển khai. Các cái thiết bị của máy bay này thì chú sử dụng cái thiết bị và cái công nghệ của... Trước đây thì ở bên Đại học Bách khoa Hà Nội là có chuyển giao cho tôi cái máy của Đức, là cái máy động cơ đốt trong của Đức. Thì nói chung là cũng mới, nhưng mà cái động cơ này thì nó không phù hợp với cái máy bay trực thăng, nên là sau một thời gian chạy thử thì thấy nó cũng không đảm bảo mấy, nên là tôi mới đề xuất với Đại học Bách khoa Hà Nội là mua động cơ turbine, tức là cái đời mới nhất. Hiện nay là đã mua được động cơ rồi. Thì sang năm 2020 là tôi sẽ ra Hà Nội để mà nhấn cái động cơ đó đem về để thay thế vào cái động cơ đốt trong. Bắt đầu là quay thử. Khi mà thử nghiệm thì mình sẽ thử nghiệm ở đâu hả chú? Hiện nay thì khi máy bay mà không người lái thì rất là dễ. Mình chỉ cần làm thủ tục, mà lại cái dự án này của quốc gia nên là rất là thuận tiện. Mình làm thủ tục, mình xuống đăng ký với câu lạc bộ hàng không là mình xin phép bay, thì tất nhiên là phải bay trong cái khu vực của họ quản lý. Thì lúc đó là mình sẽ đem đến đó để mình thử nghiệm. Thì nói chung là về thủ tục bay thì rất là thuận tiện, không có khó khăn gì. Trước cái máy bay này thì chú đã chế tạo mấy đời máy bay trực thăng rồi hả chú ạ? Trước đây thì tôi đã làm máy bay có người lái, 2 chiếc máy bay có người lái và đã bay thành công rồi. Thì nhưng mà do cái điều kiện hiện nay của nhà nước mình thì cái mà điều kiện là để cho máy bay có người lái hoạt động thì rất là khó khăn, mà cũng chưa đáp ứng, mình cũng chưa đáp ứng được cái tiêu chuẩn đó, nên là mình mới nhảy sang cái lĩnh vực là không người lái để mà phục vụ cho nông nghiệp, thì nó dễ hơn, để nó có thể phát huy được cái tiềm năng của mình có. Tức là bị cái rào cản bởi vì là cái máy bay kia là một phần khó khăn, đó là khi mà có người lái thì nó phức tạp hơn về các cái thủ tục pháp lý. Khó nhất là cái thủ tục pháp lý để cho cái máy bay nó hoạt động. Thì hiện nay ở đất nước mình thì chưa có nhiều còn nhiều cái rào cản để mà có thể thực hiện được cái máy bay đó, để có thể vận hành máy bay đó, để có thể tham gia giao thông với máy bay đó. Nên là trước mắt thì mình chưa có thể làm được máy bay có người lái, thì mình làm máy bay không người lái để mình phục vụ cho có thể là phục vụ cho những cái ngành mà cần thiết hiện nay. Ví dụ như nông nghiệp thì với cái khả năng mà có thể bay kéo dài được 2 tiếng
Thì ví dụ như cái này thì phục vụ để bơm thuốc sâu để hay còn phục vụ với công việc gì khác nữa hả chú? Trước mắt thì cái dự án là mình làm để phục vụ nông nghiệp, thì cụ thể là phun thuốc trừ sâu, Dạ. hoặc là rải những cái hóa chất cần thiết để cho phục vụ cho nông nghiệp. Nhưng mà sau này khi mà mình hoàn thiện được, mà mình bay thử được thì có thể phục vụ được nhiều ngành lắm. Ví dụ như là bên xây dựng, bên lâm nghiệp thì mình có thể là mở rộng ra các cái khả năng để mà phục vụ cho những cái ngành khác. Thì riêng máy bay trực thăng thì nó tối ưu, tại vì nó không cần sân bay, không cần những cái mà hạ tầng cơ sở. Thì cái máy bay là mình có thể kéo ở trên remote đến ngay cái địa điểm mình tác nghiệp, là mình bay ở đó, thời gian bay rất là ngắn mà mình có thể phục vụ xong là mình kéo về, rất là đơn giản. Sau này nếu mà các cái ngành, ví dụ ngành xây dựng như ở ngoài Đà Nẵng thì họ dùng con Flycam để họ bay làm bản đồ, lập bản đồ rồi kiểm tra về xây dựng, hoặc là ở bên lâm nghiệp kiểm tra rừng, kiểm tra rừng trồng, kiểm tra khai thác trộm, như thế rất là tiện. Nó còn một cái đây là cái phần cứng của nó. Còn nó còn phải có cái điều khiển nữa hả chú ha? Cái phần điều khiển là bên Đại học Nagoya của Nhật họ cung cấp. Thì sắp tới là họ mời bên trường đại học của Nhật, họ sẽ mời cả Đại học Bách khoa Hà Nội và cả mình nữa đi sang bên đó để mà tiếp nhận cái phần mềm điều khiển, với lại tham quan những cái mô hình của người ta bên đó để mình làm cho tốt. Cái trường đại học gì vậy? Nagoya là cái trường đó họ đã sản xuất ra các cái mô hình máy bay thành công rồi hả? Rất là nhiều. Bây giờ bên Nhật là người ta phục vụ tất cả các ngành chứ không phải riêng nông nghiệp. Nhưng mà mình sang thì mình chỉ mong muốn là mình tìm hiểu được một phần thôi, một cái phần nông nghiệp thôi, để về mình tiến hành làm dự án của mình. Chú ơi, con được biết là cái gara ô tô Bùi Hiển thì đã có từ rất lâu ở Bình Dương này rồi, thì chú có thể kể cái quá trình mà chú về Bình Dương lập nghiệp và phát triển cái gara ô tô này chú ạ? Thì trước đây thì tôi đi bộ đội, rồi sau đó là chuyển ngành về bên lâm nghiệp. Thì lúc đó là cũng là lúc đó là đang học nghề và đi học đại học cơ khí. Thì sau khi tốt nghiệp rồi thì bắt đầu mới về mới áp dụng vào thực tế. Thì lúc đó là lại chuyển sang bên giao thông vận tải, rồi làm cái nghề sửa chữa xe ô tô. Chú làm ở sở giao thông vận tải ngày đó hả? Sở giao thông vận tải với lại ở bên trạm đăng kiểm. Dạ. Trạm đăng kiểm xe. Thì một thời gian làm ở đó rồi thì lúc đó mới về mới mở gara để làm riêng. Thì nói chung là khi mình làm thì mình có nghiệp vụ về ô tô, học cơ khí, nên là phần lợi cho cái việc là mình phát triển nghề nghiệp. Thì mình cũng làm được rất là nhiều những cái để phục vụ cho ngành sửa chữa ô tô. Dạ. Thì từ đó mình mới có cái vốn về kỹ thuật để mình làm những cái thuộc về kỹ thuật. Tất nhiên là khi làm máy bay thì mình phải học thêm rất là nhiều, học thêm về khí động học. Ngoài cái khả năng để mà chế tạo ra thì mình phải học khí động học để mình hiểu được cái nguyên lý làm việc, thì mình mới làm được máy bay. Cái gara ô tô này là có từ năm nào chú ạ? Gara thì thành lập năm 97 ấy. Từ năm 97. Năm 97 là ở đây ngày đó đã nhiều ô tô các thứ chưa chú? Rất là ít. Lúc đó thì hầu như là những cái xe đời cũ thôi. Năm 97 thì chủ yếu là mình sửa những cái xe cũ. Nhưng mà cũng khó lắm, vì lúc đó phụ tùng vật tư là rất là hiếm, nên là tất cả những cái mình muốn làm được thì mình phải tự chế ra để mà cho
để cho có vật tư, cho có phụ tùng để mình lắp ráp. Thì nói chung là cũng rất là khó khăn, nhưng mà vì có cái căn bản của mình nên là mình mới có thể làm được, mà có thể có để mà gây ra cái uy tín, gây ra cái thương hiệu. Cho đến năm bao nhiêu thì chú bắt đầu có cái ý tưởng để mà nghiên cứu và chế tạo ra một chiếc máy bay trực thăng của riêng mình? Chiếc máy bay trực thăng thì từ năm 2013, là lúc đó là mình bắt đầu là thực ra lúc đó thì cũng nhàn rồi, con cái nó ra trường thì mình giao cho con cái, thì mình có điều kiện để mình nghiên cứu về cái máy bay. Thế lúc đó là lúc đầu là chơi máy bay mô hình thôi, rồi từ cái máy bay mô hình đó mình mới nghiên cứu ra, mình mới tìm hiểu nó, thì mình mới làm thử một cái máy bay của mình, chế tạo ra để mình bay thử. Thì từ cái chỗ là mình làm máy bay mô hình để mình bay thử, thì sau này mình nghĩ ra là phải làm cái máy bay lớn để có thể phục vụ được cho các cái đời sống của mình, trong khi mà có thể phục vụ được đời sống, ví dụ như nông nghiệp, lâm nghiệp, hoặc là các cái ngành khác. Thì từ đó là bắt đầu mới nghiên cứu làm, thì đến năm 2013 mới thành công cái máy bay đồng trục đó. Năm 2013 là bay thử là thành công. Cái này là bằng nhôm hả chú à? Nó hoàn chỉnh. Cái này là mới làm thô thôi. Dạ. Chưa có làm tinh. Khi nào hoàn thiện hết bay thử thì mình mới làm tinh này. Như này cho đẹp. Dạ. Chú ngồi lại cho chụp lại. Cái vỏ này là bằng nhôm hả chú ạ? Nhôm mà phải, cái này là tự chú chế ra hả? Chế đó, mình làm bằng nhôm đó. Dạ. Sau này mình bắt ốc vào nó mới chắc. Đây mấy chỗ này là có ốc hết rồi này. Dạ. Chắc lắm. Cái này độ dày của nó là bao nhiêu chú? Nó có 1 ly thôi. 1 ly. Nhìn vậy chứ ở trong nhiều cái phức tạp lắm chú ha. Phức tạp á. Kiến thức của người bình thường làm sao dung chứa hết được chú hả? Không đơn giản đâu. Nhưng mà mình chắc chắn là mình bay được, là vì cái máy bay giấc mơ là có người ngồi mà còn bay được mà. Dạ. Cái này thì nó quá đơn giản, khi mình xuống rồi là mình còn chở được thêm một mớ nữa. Như cái giấc mơ là bây giờ mình ngồi lên đó mình chở được 150 nữa, tối thiểu là 100 kg nữa. Dạ. Mà bây giờ mình xuống rồi thì có phải nó chở được 200 kg không? Dạ. Mình mà xuống rồi là cái máy bay nó sẽ chở được 200 kg. Kinh tế lắm á. Hồi xưa chú có cái ý tưởng là mình chế tạo, từng ý tưởng chế tạo ra máy bay không chú? Hay là chỉ sau này khi có gara ô tô rồi lúc thành thơi thì chú mới nghĩ? Nếu mà không có gara ô tô thì không thể làm được. Bởi vì mình không có máy móc thiết bị để mình làm, thứ nhất. Hai nữa là mình phải thường xuyên luyện tập thì mình mới có thể là tiến phay vào những cái chi tiết. Tất cả những cái chi tiết ở trong máy bay là mình tự làm. Mình tự làm, chứ những cái nào phức tạp quá thì mới đem đi nhờ CNC thôi. Còn những cái chi tiết đơn giản, ví dụ đĩa điều khiển và các thứ là mình tự làm hết. Tại vì những cái này nó lạ lắm. Mình đem đi nhờ người ta rất là khó. Muốn đem đi nhờ người ta gia công thì mình phải vẽ thiết kế, vẽ 3D, vẽ nhiều hình vẽ lắm người ta mới làm được. Nên là mình ở nhà mình làm luôn, rất là nhanh, không cần phải vẽ. Những cái sau này thì dễ rồi, nhưng mà cái đầu tiên đó, lúc nào mà chú cảm thấy khó khăn nhất mà chú cảm thấy nản không chú? Nói chung là khi mà mình làm thì mình đã nghiên cứu kỹ rồi, mình phải dịch tài liệu ra, dịch tài liệu tiếng Anh ấy, mình dịch ra, rồi mình thiết kế, mình phải vẽ thiết kế. Thì
mình cũng dựa trên những cái tài liệu sẵn có đó, là mình ý định của mình làm cái máy bay cỡ nào thì mình dựa vào cái động cơ mình mua được, và dựa vào cái thực tế của mình thì mình mới thiết kế cái máy bay đó. Mình thiết kế xong rồi thì cứ theo thiết kế mình làm thôi. Dạ. Nói chung là cũng khi nào khó khăn quá thì mình phải mở sách ra mình coi, hoặc là đến cái bộ phận nào đó mà mình thấy mình chưa hiểu thì mình lại phải mở mạng ra để mình xem, để mình tìm hiểu, mình dịch thêm ra những cái phần mình không hiểu được. Thì nó lâu là vì thế, vì mình phải vừa làm vừa nghiên cứu. Vậy có vẻ như là sau này thì công nghệ thông tin nó phát triển rồi mình mới làm được, chứ những ví dụ như khoảng năm 2000 thì làm sao mà Không mình làm có được internet thì thua rồi. Không có internet là không làm được cái gì hết. Dạ. Tại vì bây giờ cái tài liệu để chế tạo máy bay thì làm sao mà tiếng Việt làm sao mà có được, bắt buộc là nó phải trên mạng internet, mình phải lấy ra mà nó tiếng Anh, mình phải biết dịch ra. Tại vì cái này Việt Nam mình chưa có làm thì mình đâu có tài liệu.